ngày 31 tháng 12 năm 2016 vào lúc 20 giờ tại công viên Thống Nhất, Hà Nội sẽ diễn ra đại nhạc hội chào đón năm mới Vi Hà Nội Cao Đao Party 2017. Hãy bùng cháy trong âm nhạc, cuồng nhiệt trong từng khoảnh khắc. Cùng DJ hàng đầu thế giới Kevin Brower và các nghệ sĩ hàng đầu Việt Nam Du Phương Định, Phan Duy Linh, ca sĩ Hoàng Vũ, Quỳ Chi, Đinh Mạnh Đình, Dr. Nguyễn, Hòa Mini, TV Nation, Cầu Plus, Lam Ca TKL, Thằng Bi Công, DJ Trang Mùi. Và sự xuất hiện đặc biệt của Mỹ Linh, Cùng Dương, bán nhạc vũ công trong không gian nhạc rock đầy đam mê. Đại nhạc hội chào đón năm mới, Vi Hà Nội Cao Đao Party 2017, chung một đam mê.